Ở cuối tập 79, dưới sự kêu gọi của Kim Giác Cự Thú, con Bát Chảo Thú Hoàng đã liền xuất hiện và bắt đầu cuộc tấn công của mình. Lúc này, mọi người đã rất lo lắng và liền liên lạc mời Hồng và Lôi Thần cùng nhau xuất chiến. Tuy vậy, trong lúc đó, Kim Giác Cự Thú sau khi hoàn thành quá trình trị thương, nó đã liền xuất hiện ở tại tổng bộ của Võ Quán Cực Hạn. Sau đó, con quái thú kia cũng liền hướng công kích của mình tới tổng hành dinh khổng lồ kia. Hiển nhiên, nó muốn lấy mạng hai vũ giả mạnh nhất địa cầu. Cũng bởi vậy, ở bên trong tổng bộ, những tín hiệu cảnh báo cũng liền vang lên. Và rất nhanh, Hồng và Lôi Thần cũng đã cảm ứng được chuyện này. Tuy vậy, họ vẫn đang trong quá trình đột phá, hiện tại đang ở trong giai đoạn quan trọng nhất. Vì thế, họ vẫn chưa thể xuất hiện vào lúc này. Còn Kim Giác Cự Thú, nó muốn phá vỡ phòng ngự của tổng bộ Võ Quán Cực Hạn cũng là không dễ dàng. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, những vị chiến thần thì vẫn đang cùng nhau chiến đấu với đám thú vương. Thế nhưng, khi nhận được tin thú hoàng trỗi dậy, bọn họ cũng có chút thoáng đình trệ, nét mặt của họ cũng hiện rõ sự lo lắng. Và ở tại phòng chỉ huy, theo như sự tính toán của những người đứng đầu, dưới sự xuất hiện của thú hoàng, không tới 2 tiếng nữa, toàn bộ khu căn cứ Giang Nam cũng sẽ tiến vào trạng thái chiến đấu. Cũng bởi vậy, rất nhanh, toàn bộ phi cơ đã được điều động đến cho con quái thú kia. Tuy nhiên, con quái thú kia tốc độ quá nhanh, bởi vậy đã có không ít những chiến cơ bị nó tấn công và rơi xuống. Còn La Phong, sau khi liên tiếp lấy mạng 37 con thú vương, anh ấy sau khi nhận được thông tin Bát Chảo Thú Hoàng xuất hiện, đã ngay lập tức đi tới. Và rất nhanh, với tốc độ của mình, chỉ sau đoạn thời gian, anh ấy đã có mặt và đối diện với con quái thú kia. Ở bên trong phòng quan sát, tất cả mọi người lúc này vô cùng hồi hộp theo dõi. Hiển nhiên, đối mặt với thú hoàng, cho dù là La Phong cũng không phải là chuyện nhỏ. Còn La Phong, ngay khi tới nơi, cuộc chiến của anh ấy với con thú hoàng kia cũng ngay lập tức bắt đầu. Bằng vào tốc độ cực kỳ kinh khủng, rất nhanh, chiến đao trong tay La Phong đã cắt từng vết thương lớn trên người con quái thú kia. Tuy vậy, những cái xúc tu của con Bát Chảo Thú Hoàng là vô cùng cứng cỏi, nó không ngừng vung lên đánh về phía La Phong. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng quyết liệt, mà biển lúc này liên tục sôi trào lên những trận rung động dữ dội. Và chứng kiến hình ảnh này, bên trong phòng chỉ huy, Lý Đạt Uy cùng với rất nhiều người nhìn theo cũng không khỏi có chút lo lắng. Thế nhưng, theo họ, với tốc độ của La Phong, có lẽ rất nhanh anh ấy sẽ tìm được điểm yếu của con quái thú kia và tấn công nó. Còn La Phong, sau một hồi chiến đấu, rất nhanh, toàn thân chùy đã nhanh chóng ngưng tụ lại hình thái mạnh nhất. Cuối cùng, gầm lên hét lớn, La Phong quát: "Nghe nói, người rất sợ quán chủ và Lôi Thần, lẽ nào ngươi không sợ ta sao?" Lời nói vừa dứt, ngay lập tức, cầm toàn sân chùy trong tay, La Phong liền nện mạnh chiếc chùy mạnh mẽ kia cắm thẳng về phía đầu con quái thú. Trong khoảnh khắc va chạm, con thú kia liền bị toàn sân chùy trấn bay xuống làn nước biển, tạo nên một cột nước khổng lồ. Tuy vậy rất nhanh, thân hình của nó lại ngoi lên một lần nữa. Có lẽ bây giờ, cuộc chiến mới đến hồi gay cấn nhất. Trong tay La Phong, hồ đao bản đã làm một lần nữa xuất hiện và rất nhanh ngưng tụ tinh thần lực vào bên trong. Hồ đao bản như lưỡi dao sắc nhọn, vừa khi bay ra, chỉ trong giây lát, nó lại liên tiếp tấn công về phía những xúc tu kia, khiến nó xuất hiện như vết rách. Tuy nhiên, những cái xúc tu của con quái thú kia vẫn rất chắc chắn. Rất nhanh, nó đã liền phát động phản công về phía La Phong. Thế nhưng, với tốc độ của mình, La Phong như tia chớp đã liền tránh né đi công kích của nó. Sau đó, theo sự chỉ dẫn của Ba Tháp, La Phong cũng liền ngưng tụ tinh thần niệm lực lên hồ đao bàn và kích hoạt hình thái thứ hai có uy lực lớn hơn. Nhưng theo đó, hồ đao bàn cũng liền biến đổi, sau đó hướng về con quái thú kia công kích và ngay lập tức nó liền cắt rời từng cái xúc tu của con quái thú kia. Cuối cùng, khi ngưng tụ toàn bộ tinh thần niệm lực vào trong một đòn mạnh nhất, hồ đao bản cảnh giới thứ hai tung ra, nó liền cắt rời toàn bộ xúc tu cùng thân thể của con quái thú kia, khiến nó rơi ầm ầm xuống mặt biển. Chứng kiến cảnh tượng này, toàn bộ người dân trên thế giới cùng các cường giả chiến thần nhìn thấy một màn này cũng phải khiếp sợ. Con thú hoàng này, ngay cả Hồng và Lôi Thần chiến đấu với nó cũng có chút khó khăn, vậy mà một mình La Phong có thể lấy mạng được nó. Còn La Phong, lúc này đây, sau khi tung ra một kích vừa rồi, anh ấy đột nhiên cảm nhận được, hóa ra vừa rồi, sau khi vượt qua đám quái thú kia, anh ấy mới có thể bước vào lĩnh vực chi cảnh. Điều này làm La Phong lại một lần nữa có chút vui mừng. Còn ở lại tổng bộ, Hồng và Lôi Thần rất nhanh đã tỉnh lại. Sau khi biết La Phong một mình lấy mạng con Bát Chảo Thú Hoàng, hai người cũng rất vui. Tuy nhiên, theo họ, cho dù là như vậy cũng không có một ai đủ sức để ngăn cản Kim Giác Cự Thú. Đến đây thì hết tập 80 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại!